9 giờ 17 à? Rồi rồi. Có rồi, có rồi. Còn gì nữa? Ui. Hải sâu đá. Rồi. Ngon ngon. Chứ tưởng đậu trảo chứ. Được. Hai ba cái chuối. Thấy nó về nó ăn đem mà cái chuối này ra đây nè, treo nhử nó lại nó ăn. Nó ăn nát mấy cái chuối à. Mấy vô này. Này để là nó vô liền. Nó ăn quen à. Nhiều dòng bên kia có một bồn chuối chín ở bên. Bay về thôi. Đem chuối ra treo cái ăn mấy bữa. Này lấy cái bẫy khổng lồ của mình ra đặt lại lầm. Dính rồi. Sao đây? Sao đây? Cái gì đấy? Ừ, sao đá ngon. Ui, hai con luôn. Trời ơi, hai con luôn, sướng. Trời, mới thấy luôn, dính đá. Rồi. Dữ mày. Ê da. Dữ quá coi. Ê da. Ui. Ê da. Mẫu. Im coi. Quay. Quay về hướng khán đài coi. Trời ơi. Rớt cái điện thoại luôn. Con này dữ, trời ơi con này nó dữ ghê luôn. Đó. Đẹp ghê. Con kia là bị lấm lem lấm lút. Con này lông đẹp cực kỳ. Ây da, ui da. Thả vô nhữ luôn. Dữ nữa rồi vậy. Sụp bảy rồi. Con gì đây? Rồi sao đá luôn. Ăn nè. Vô mà nó rỉa. Này. Đây chú chuối. Còn ba con này. Chuối lụng lỗ con này hôm nay đói sao thấy chuối là mê lắm ít về làm bắt nè dính nữa hai các bạn ơi sắp bảy nữa con gì đây. Ồ, sao đá nữa. Thôi hôm nay vô mánh sao đá luôn.
kiểu nguyên đầy để đây ba con ở đây còn rồi nó ăn bỏ chuối vậy nè nhét cái gì chứ này vô nhét ba ngày năm con đầu một con rồi sau hai con lại lẻ năm con dính bốn lần rồi bắt ra sau hai ngày hết dính rồi mình gom mấy con này vô đây luôn. Nói cái này là cái bầy cái lồng rộng cá lóc của mình. Các bạn nào coi cái video mà có cá lóc á, giờ mình thả vô hồ rộng bằng cái này nè. Rồi bảy nhé, dính được như đây năm em. Cái con này nuôi vui thôi chứ cũng không có làm mồi gì được quá bạn. Nó kêu nhảy kêu chết gì. Mình cũng không biết nó có bị nói gì không, nhưng mà sao kêu không? Mà thấy nuôi đông đông thấy nó vui vui chơi ăn dữ lắm. Chuối mua gì để xuống là ô bụp đi ba kia chuối đủ đủ thả vô thấy ngoài hết chín rồi gỏi bảy ngoài rồi rồi gom mấy con này đem vô đây nè thả nuôi chơi vô. Rồi thôi tạm biệt các bạn. Chúc các bạn xem video vui vẻ. Nếu hay thì mọi người cho mình like nha. Mấy ngày rồi khổ bảy rình đó. Phá rồi chín mừng lắm. Mà cũng không biết làm gì nữa. Thả chơi, nuôi chơi vậy đó. Rồi tạm biệt.